Muốn thành công thì tại sao phải kiêng chất này trước phẫu thuật cấy tóc? Tại sao chúng ta phải kiêng chất có cồn trước khi mà mình phẫu thuật cấy tóc tự thân? Thì trong video ngày hôm nay mình xin phép được chia sẻ cái điều quan trọng về kinh nghiệm của mình đã trải qua và sự tìm hiểu của mình. Và mình là cậu bé tóc Hoi sau khi cấy tóc tự thân năm 2001 nên thì trước khi mà mình cấy tóc á, nếu mình uống rượu á, thì đầu tiên nó sẽ làm giảm cái việc gây tê cục bộ. Khi mà mình đi cấy tóc tự thân, người ta sẽ chủ yếu làm bằng cái việc là không phải gây mê mà người ta sẽ gây tê cục bộ. Cho nên là mình uống những cái chất có cồn á, thì cái chất ethanol có ở trong đó nó sẽ làm chúng ta loãng máu, và như vậy thì cái việc mà gây tê cục bộ nó sẽ không có tác dụng nhiều, nó vẫn có nhưng mà không có chính xác, không có nhiều lắm á, cho nên là sẽ làm kiểu là làm gián đoạn cái việc phẫu thuật, và nó sẽ làm cho mình khó chịu hơn, cảm giác là cái hiệu quả của việc gây tê nó sẽ giảm xuống, thì cái độ đau của mình nó sẽ cao hơn. Và thứ hai đó là tăng nguy cơ nhiễm trùng và xuất huyết. Thì cái việc mà mình sử dụng chất có cồn trước khi mà mình phẫu thuật cái tóc tự thân á, thì các cái nghiên cứu của nhà khoa học hay là chuyên gia bác sĩ á, cũng nói rằng là nó sẽ tăng cái khả năng chảy máu cao hơn trong cái quá trình phẫu thuật, làm gián đoạn phẫu thuật cái tóc của bác sĩ, nó làm cho cái quy trình cái tóc của mình trở nên phức tạp hơn. Ngoài ra đang trong phẫu thuật, cái việc mà nhiễm trùng nó cũng sẽ có thể tăng cao hơn. Và bây giờ phần còn lại, phần tiếp theo thì mình sẽ quay tại ở đây là phố cổ Lệ Giang. Trước khi mà mình phẫu thuật cái tóc tự thân, vì nó sẽ làm tăng huyết áp của mình, và cái điều này đã được nghiên cứu và chứng minh trong phẫu thuật cái tóc rồi. Và ngoài ra cái tình trạng mà tăng huyết áp á, nó sẽ làm cho cái huyết áp mình không có ổn định, tăng huyết áp lên cao thì cái độ chính xác của bác sĩ cũng không được chính xác lắm. Ngoài ra thì nó cũng làm cho mình chảy máu nhiều sau khi mà mình phẫu thuật cái tóc. Và tiếp theo đó là cái tình trạng mà hồi phục sau cái tóc tự thân á, nó trở nên là lâu hơn. Sau khi mà mình phẫu thuật xong á, thì cái tình trạng sưng tấy nếu như mình dùng cái chất có cồn nó sẽ nhiều hơn, và các cái mạch ghép á, nó cũng sẽ bị mất nước nhiều hơn. Và khi mà chúng ta sử dụng các chất có cồn trước khi phẫu thuật cái tóc á, thì nó sẽ làm cho cái tình trạng viêm của mình tăng cao hơn, tức là tỷ lệ phần trăm nó sẽ làm cho mình viêm sau cái tóc nhiều hơn. Ok, và bây giờ thì mình sẽ sang tiếp một cái phần nữa, đó là mình phải kiêng bia rượu sau khi mà cấy tóc tự thân. Và đầu tiên đó là nó sẽ kiểu giống như là phục hồi chữa bệnh nó kém hơn. Sau khi mà mình phẫu thuật cấy tóc tự thân á, thì các cái nguyên bào collagen cũng như là các cái mạch máu á, nó sẽ bị giảm đi. Chính vì vậy là mình sau khi mà cấy tóc tự thân á, ở trên cái vùng da đầu của mình nó sẽ đóng mài đóng vảy, và chính vì vậy nó cần là phải có những cái mao mạch máu ở dưới da đầu. Sau khi mà mình phẫu thuật á, nó cần phải điều hòa lại, nó cần phải phục hồi, và nó phải có cái lưu lượng máu phù hợp hợp lý để cho nó lưu thông oxy và dọn các chất dinh dưỡng cho mình, để mình nhanh phục hồi hơn, nhanh lành vết thương hơn, và giúp cho mình đạt cái tỷ lệ nang sống sau cấy cao hơn. Tuy nhiên nếu như mà mình sử dụng các chất có cồn á, thì sẽ làm giảm đi cái việc phục hồi chữa bệnh. Các cái nghiên cứu khoa học về cái tóc tự thân thì các chuyên gia bác sĩ cũng khuyến nghị là nếu như mình sử dụng các cái chất có cồn sau khi cái tóc tự thân nó thì làm giảm làm rụng cái mạch ghép nang đó, nó không sống khoảng 50%. Và tiếp theo là nó sẽ làm cho mình không có tự chủ được, và mình sẽ có thể là bị nói chung là gãi đầu này, hoặc là mình làm những cái hành vi nó đụng chạm tới cái phần mà mình đã cấy thì nó sẽ ảnh hưởng và nó bật nang. Chính vì vậy thì mình không nên dùng các chất có cồn để mà mình hồi phục tốt hơn, nhanh hơn, và mình có thể tự chủ được. Và tiếp theo cái thứ ba đó là làm tăng cái nguy cơ viêm và nhiễm trùng cao hơn. Nếu như mà mình sử dụng cái chất có cồn sau khi cái tóc tự thân thì nó làm tăng tiết mồ hôi, và làm cho các cái mảnh ghép cái vùng mà mình đã cấy tóc đó, nó sẽ khô lại, và cái môi trường này nó sẽ rất là dễ cho vi sinh vật phát triển và gây nên tình trạng viêm và nhiễm. Và trong cái nghiên cứu khoa học thì các chuyên gia cũng đã nói rằng nếu như mà mình sử dụng cái chất có cồn sau khi cấy tóc tự thân thì là cái tỷ lệ tăng gấp đôi cái việc mà viêm nhiễm. Và cái cuối cùng đó là tăng rụng tóc. Và một cái nghiên cứu đăng tải trên mạng trên các báo về khoa học về cái tóc tự thân thì cũng đã chia sẻ rằng trong rất là nhiều bệnh nhân cái tóc tự thân thì có khoảng 49 bệnh nhân là đã bị cái tình trạng rụng tóc sau khi mà mình cái tóc tự thân trong vòng 1 tháng mà uống bia rượu ấy. Này nó cũng sẽ có bệnh nhân này bệnh nhân kia, có tùy cơ địa nữa, và tùy cái lưu lượng, cái mức độ mà người ta sử dụng cái chất có cồn ethanol. Tuy nhiên thì thường là mình phải kiêng cử kỹ nhất là 7 ngày cho tới 15 ngày đầu sau khi cái tóc tự thân là không được đụng tới bia rượu. Bởi vì trong 7 ngày đầu, 5 ngày đầu là mình phải dùng thuốc kháng sinh này, rồi thuốc giảm đau nữa, cho nên là tuyệt đối phải kiêng.
Sau đó thì mình phải kiêng trong vòng 1 tháng, tức là trong 1 tháng đó mình phải kiêng các chất có cồn ethanol, và sau đó là tháng thứ 2 mình có thể uống được khoảng 2 ly trên một ngày, tức là mình uống ít thôi nhưng mà mình bắt đầu uống tăng lên, và tới cái tháng thứ 3 là mình có thể uống lại trở lại bình thường. Như vậy thì lúc mà mình đi kéo tóc tự thân đó, thì bác sĩ cũng đã khuyên rằng là mình phải kiêng bia rượu trước và sau khi kéo tóc tự thân, và kiêng càng lâu thì sẽ càng tốt cho mình, cho các cái mảnh ghép nang, nó dễ tăng cái tỷ lệ nang sống sau cấy cho mình hơn. Và video của mình sẽ được phép kết thúc tại đây. Mọi người nhớ nhấn follow và cập nhật tiếp những cái video mới mà mình sẽ update, chia sẻ về hành trình cũng như là kinh nghiệm kéo tóc tự thân của bản thân mình. Bye bye.